Rồi có khi là một tập mua tới 2 quyển luôn. Vậy cho đỡ dành. Nói cái nó cười. 3, 2, 1, action. Cho hộp dịch lộn đi qua cái. Vậy là mọi người nên học Akira. Xin lỗi, Akira tên ca sĩ Akido. Mình tên là Nguyễn Vũ Trúc Như. Thì những người bạn thân thiết sẽ gọi là Cat. Thì công việc hiện tại của mình là đạo diễn hành động. Cái tên Cat là nó xuất hiện từ sau khi mà Cat coi cái bộ phim tên là Sống Còn. Lúc đó là Cat học cấp 3 là khoảng lớp 10. Controlled by fear, only one will have the courage to survive. Có những cái cảnh hành động mà cái cô nữ diễn viên đánh quá trời đánh luôn, thu hút mình. Ủa sao mà đánh võ hay quá vậy, đẹp quá vậy. Vai chính tên là Charlie và cái người mà nữ phụ của tên là Cat, K-A-T-T á. Thì hai người tình bạn rất là đẹp. Cat thích cái cô này là giống như là hết mình với bạn bè của cổ. Từ lúc nhỏ luôn cho tới lớn luôn là một lòng với bạn mình thôi và bảo vệ bạn mình luôn, hy sinh mạng sống của mình. Tự nhiên mình thấy ngưỡng mộ á và thấy là được cái tên này cũng hay rồi, thôi lấy cái tên này luôn đi vì ngưỡng mộ của cô đó. Dragon Ball hồi xưa tên là 7 viên ngọc rồng và cách thích cái nhân vật Son Goku và Cadix. Tại vì Son Goku là một người rất là tốt bụng, hào phóng, sẵn sàng hy sinh mình để mà bảo vệ mọi người, bảo vệ trái đất. Mọi nỗ lực tập luyện của mình từ trước tới giờ coi như đổ sông đổ biển rồi. Và lần này mình sẽ không thể hồi sinh được nữa. Còn Cadix á là một cái nhân vật mà có thể nói là phản diện vì luôn ganh tị với lại Son Goku, một người anh em của mình, đồng hương với mình. Nhưng mà sâu xa đó Cadix lại là một cái người có cái lý tưởng sống riêng của mình, đó là luôn vì gia đình, sẵn sàng luôn, gia đình là trên hết. Hồi cấp 1 á, chơi những cái trò như là tạt thẻ, cái thẻ mà hình Son Goku là giá trị nhất, nó sẽ quy ra được 5 cái thẻ nhỏ kia, nó là hình của Krillin, hình của Cadix, hình của Mabu, Sơn Bộ Hung. Đây là bộ truyện tranh Dragon Ball. Đây là bản thứ mấy Cat cũng không biết nữa, nhưng mà mỗi lần tái bản là Cat đều phải mua. Nội dung nó chỉ có y như vậy thôi à, nhưng mà không hiểu sao mà mình vẫn còn mê. Và cái bộ này nó đặc biệt cái là nó có màu, nó full color. Cat chơi bóng rổ từ năm lớp 10. Đầu tiên là đánh cho câu lạc bộ ở tỉnh Long An. Rồi sau đó là khi lên đại học á thì Cat lại bắt đầu là đánh thuê. Lính đánh thuê đúng nghĩa luôn. Đánh cho Học viện Hàng không, đánh cho quận 8, quận 4. Rồi sau này thì Cat đang đánh cho quận Bình Thạnh và vẫn đang hoạt động ở quận Bình Thạnh. Có một cái điều là Cat chơi bóng rổ là lúc đó là Cat đang học ở một cái trường nội trú. Mà vì cái môn bóng rổ á là Cat xin giống như là chiều 246 là Cat sẽ ra tập bóng rổ từ 5 giờ tới 7 giờ. Thì ở trường không đồng ý. Tại vì học nội trú là phải ở trong trường luôn. Thì mới xin mẹ, nói mẹ là thôi bây giờ con muốn chơi bóng rổ quá à, con phải đi ra trường ngoài con học. Mẹ cũng đồng ý luôn, tại vì mẹ biết cản cũng không được. Tại vì cũng sẽ trốn à, cũng sẽ tìm cách để trốn à. Và trong suốt quá trình mà Cat chơi á thì Cat theo dõi được cái vận động viên, anh ấy tên là Kobe. Thì anh đó là một huyền thoại bóng rổ luôn. Và anh đánh ở cái vị trí là hậu vệ, nhưng mà hậu vệ ghi điểm luôn. Unfortunately for us athletes, we've been pigeonholed into thinking that we can only be one thing. I'm here to show people that we can do much more than that. Winning an Oscar, winning an Emmy and an Annie, those are things that are showing other athletes that come after. No, there's more to this thing. The discipline, the commitment, the team and community. How do I take those lessons and move those here? Having that sharp focus is something that I got from the game of basketball. Anh đó có một cái chiều cao lý tưởng là 1m98, nhưng mà anh rất nhanh. Thường thì những người mà cao họ sẽ bị chậm vì họ sẽ khum xuống rất là chậm so với những người mà thấp hơn. Nhưng mà anh rất là nhanh nhẹn, cực kỳ nhanh nhẹn luôn. Hầu như là ảnh là gọi là toàn Mỹ luôn á, toàn diện luôn á, cái mặt nào cũng giỏi. With half a minute to play, Bryant for the lead. Yes! Kobe Bryant gives the Lakers the lead. Rồi
coi theo dõi ảnh về những cái trang mạng xã hội thì ngưỡng mộ ảnh về gia đình, về cái sự chung thủy của ảnh, về cách mà ảnh cân bằng giữa cái công việc của ảnh và gia đình. Thì ảnh cũng vừa mất cách đây vài năm, chấn động cả thế giới luôn. Cách luyện tập cho cái công việc cascader á là nó giống như tập gym vậy đó, mà thường là sẽ không bao giờ nghe nhạc được, tại vì tiếng hét của các anh rất là lớn. Tiếng hét khi mà mọi người tập đánh nhau á, kiểu mà la lên mà thất thanh luôn á. Nhiều khi lúc đầu mà mình vô tập là mình bị hoảng hồn bởi những cái tiếng đó. Thiện đang tập nghe la lên cái quay qua nhìn thấy té đùng đùng đùng. Tập trên cái sàn nữa, sàn đó lót mút nhưng mà cái mút đó là cũng hơi cứng để cho tập cái sức chịu đau, nên là nghe cái tiếng của anh là khỏi nghe nhạc luôn, có động lực để tập luôn. Trong một cái game show thì Kết biết được chị Christina Kama, mà trước khi biết chị ấy là mình đã coi những cái clip YouTube của chị ấy, là luôn luôn là xin chào các bạn, là Christina Kama, các bạn có khỏe không? Xin chào các bạn, it's me Britannia Karma, các bạn khỏe không? Hello các bạn yêu. Tôi hôm nay muốn nói chuyện với các bạn vì tự tin. Các bạn đã biết rồi, Britannia Karma là nữ hoàng tự tin. Chị là người mà truyền cảm hứng cho những người phụ nữ mà về body á, họ bị thiếu tự tin á, rất là năng lượng, rất là tích cực luôn. Britannia Karma, người Việt Nam, người đặc biệt từ 28 năm, nhìn lại như đây, nhìn lại như đen, không thích nhìn đéo ai bắt xem, trời vãi giật cả mình, béo như thế tại sao tự tin? Because I don't need your respect unless you pay my fucking check. Uống rượu thì say rồi, ăn ớt thì cay rồi, không thịt là chay rồi, biết thế là hay rồi. What I said didn't make no sense, cho bạn nghe bạn vẫn thích dance. Nếu anh tự tin, say it loud, let's go remix Vina House, yeah. Là điệp viên trả thù thì có một cái cảnh đó, cô nữ diễn viên chính á sẽ đánh nhau mà góc quay là one shot 5 phút đồng hồ. Cái cảnh mà cô ấy đối đầu với lại những điệp viên của Nga á, là đánh từ cái cầu thang vô tới trong phòng, đi ra lại cầu thang, đi vô lại trong phòng, từ cho tới cái khúc mà cô đó đi ra ngoài chạy xe ô tô luôn là 5 phút. Đó là cái rất là muốn mình được trải nghiệm góc quay one shot, tại vì góc quay one shot nó sẽ cần sự phối hợp của rất nhiều yếu tố về quay phim, về diễn viên và về những diễn viên phụ kết hợp với nhau. Chỉ cần một người mà sơ sẩy thôi là có thể cái cú máy nó sẽ bị quay lại liền. Cảnh đó rất là đỉnh luôn, cái rất là thích, cực kỳ thích. Tại sao cô có thể khỏe đến như vậy, 42 tuổi mà rất là giỏi? It was really intense. Đúng là chuyên nghiệp, có tâm. Một bộ phim nữa mà Kết cũng rất là thích đó là Joker. Mà phim mà Kết coi hoài không chán luôn á. Kết thì thường sẽ chú ý về cái màu sắc của phim, về cái quay, cái dựng của phim, và đặc biệt là những cái cảnh nào mà hành động. Tại vì cái đặc thù công việc của mình là chuyên về hành động. Thì có một cái cảnh mà anh Joker bị xe tông á, nó rất là thật luôn. Cho dù là cái cảnh trước đó mà có cascader đúp anh đó đi nữa, khúc mà lăn trên xe, nhưng mà cái khúc mà đụng xong rồi lăn xuống lại trở lại xe rất là mạnh á, là hoàn toàn do diễn viên. Thì là cái khúc đó là Kết phải tua đi tua lại coi nhiều lần, và mình cảm giác như là truyền lửa cho mình trong nghề vậy. Kết có cơ hội để mà qua Ấn Độ để mà quay phim Bollywood thì Kết rất là nhiều kỷ niệm, thật sự mà nói luôn. Khi mà quay cái bộ phim đó ban đầu thì họ không có nói cho mình biết là cái cô diễn viên trong phim này cô sẽ sử dụng tay trái. Thì qua bên đó thì phiên dịch với lại dịch lại với mình là cái cô diễn viên này trong phim này sẽ sử dụng tay trái. Kiểu trợn tròn luôn á. Mình đụng tay phải, bây giờ phải đánh tay trái. Nhưng mà họ cho mình thời gian 3 ngày để tập luyện luôn. Thì đúng là họ không có ép mình quá. Ok, 3 ngày mình tập luyện bằng tay trái. Và khi mà mình đúp cái vai đó là mình mặc bộ đồ 7 kg nữa. Luôn cả những cái phụ kiện đi kèm theo đó, bộ tóc nè, đính hộp tùm lum nè,
rồi mấy cái phụ kiện bông tai, khuyên tai, mấy cái dây chuyền lắc vòng nhẫn tùm lum luôn. Rồi mặc nguyên một cái váy to đùng mà xòe ơi là xòe, mà nặng ơi là nặng luôn. Xong rồi dùng tay trái nữa. Nhưng mà những cái điều mà đáng nhớ ở đây đó chính là cái cách cư xử, cách đối xử của họ đối với mình, và cái cách họ trân trọng mình như thế nào. Mình luôn được chăm sóc, mình luôn được quan tâm. Mà những cái điều đó thì rất là hiếm khi công việc của mình ở đây. Tại vì ở đây mình làm xong rồi mình cứ đi về, chứ không vẫn giống như là người ta tiếp đón một cái vị khách từ ở một cái nước khác sang đây làm việc. Giống như là họ sẽ cho mình thấy là đây, cái đất nước tao nó sẽ như vậy nè, nó đối xử với mày như vậy nè. Thì mình nghĩ như vậy nha, theo bản thân mình thôi. Mình được đối xử rất là tốt và họ ân cần với mình, chăm sóc mình chu đáo, làm cho mình có cái động lực để mình làm hoài mà mình không biết mệt luôn á. Vô tình Kết đi vào nhà sách, Kết đi dạo vòng, Kết lại thấy ghi là best seller. Ai đã lấy miếng phô mai của tôi? Ai lấy rồi ai trả, rồi làm sao để lấy lại được miếng phô mai? Thì Kết mở trong ra, Kết thấy hình con chuột và hai con người. Thì Kết thấy nó là hài mà nó mắc cười sao á. Thế là Kết đọc, mua về để đọc coi như thế nào. Cái quyển sách đó nó là kể về các nhân vật sống trong cái mê cung đó. Đó chính là hai chú chuột nhắt là nhanh nhẹn và đánh hơi và nhanh nhẹn. Hai người tí hon là ù lì và chậm chạp. Thì 4 người cùng sống trong một cái mê cung để đi tìm những miếng format của mình. Thì trong cái mê cung đó nó sẽ xảy ra những cái thử thách mà bất ngờ. Thì buộc mỗi người sẽ có những cái cách phản ứng khác nhau trong cái mê cung đó, tùy theo tính cách của mỗi người. Nhưng cái format ở đây á, nó là đại diện cho cái lý tưởng sống của mỗi người. Thì khi mà mình đọc lần đầu á, đầu tiên á, là mình cảm thấy thú vị thôi nha. Nhưng mà không hiểu tại sao mình đọc xong rồi mình nói cũng chưa rút được một cái kinh nghiệm gì trong cái quyển sách này. Khi đọc mấy lần về sau nha, lần thứ 2 thôi á, là Kết đã bắt đầu có một cái kiểu là những cái gì mà nó hay trong đó mà nó làm thấm đượm ở mình á, là mình bắt đầu mình gạch nó lại, mình tô màu nó lại. Mỗi sáng Kết sẽ chơi cái trò này. Mình mở ra nha. Kết đọc nha. Càng nhanh chóng rời bỏ kho format cũ, ta càng sớm tìm thấy những miếng format mới. Hay không? Hi Chụp New. Chào chị. This is Như Xuân. I have a question for you. I grew up myself watching Jackie Chan movies, and I love nothing more than his choreography. I think it's amazing. So I was wondering if yourself, you had any stunt people who influenced you in your career, and if yes, who is it? Thank you. Bye. Cảm ơn chị đã gửi cái câu hỏi đó cho em. Thì một cái người diễn viên mà Kết thích về hành động á nha, là diễn viên luôn á, đó là Ngô Kinh, diễn viên Ngô Kinh. Hiện tại thì anh ấy đang là vừa là nhà sản xuất, vừa là đạo diễn luôn, diễn viên luôn, gọi là ông hoàng của phòng vé ở Trung Quốc luôn á. Hồi xưa khi mà anh ấy tập võ là anh ấy bị chấn thương rất là nhiều, mà khả năng bị liệt rất là cao luôn. Nhưng mà cái đam mê của anh đó không bao giờ ngừng lại hết, và anh đó phải vượt lên cái thử thách trong cái cuộc sống của mình, đó là bị vượt lên những cái chấn thương trong cơ thể của mình đó, về cột sống, về chân, và anh đó bước tới được cái sự thành công ngày hôm nay. Đó là nỗ lực hoàn toàn ở anh ấy. Có một cái cảnh trong phim là Sát Phá Lan, thì anh đó tự thực hiện cái cảnh hành động và bị đánh từ trên cao rơi xuống, thì là chấn thương lại vô cái cột sống, cái vị trí cũ của anh đó luôn. Các có biết người đó hay không? Bí mật gì đấy?
À,